Nhất Duy. Dạ Lâm Một Lan. Xin kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh Let's Go Chuyện Tâm Linh. Anh Duy nè, mọi khi á để bắt đầu vào câu chuyện là em hay hỏi anh để như là tâm sự này kia mới dẫn vào câu chuyện á. Nhưng mà hôm nay em không thích nữa. Em muốn mình thay đổi đi á để làm không khí được sôi nổi hơn, hay là hình như anh Duy hát hay lắm đúng không? Trời ơi, hát tuyệt vời các bạn à. Hát vô cùng hay. Hay là anh Duy hát cái bài gì mà đang hình như là đang được top thịnh hành của YouTube luôn á. Biết rồi, Cố Gian Tình đúng không? Đúng rồi, đúng rồi. X đúng không? Xin lỗi nha mấy bạn, mình là một bụng về bài hát. Giờ mình sẽ hát cho mấy bạn nghe bài hát Cố Gian Tình của nhóm nhạc X2X. Trái ngang chuyện ta, ô da con đò sang. Có bao ngày qua rất là tuyệt vời. Ô yeah. Anh Rất là hay. Anh Duy ơi, có gì Tại anh quên lời thôi chứ không có gì hết. Nhưng mà các bạn thấy có hay không? Hay không? hình như anh Duy có thù với âm nhạc đúng không? Vì mới khen người ta xong mà. Nói chung là đây là chương trình chuyện tâm linh, cho nên các bạn thấy là giọng hát của mình rất là tâm linh. Các bạn phải có sự tưởng tượng về tâm linh thì các bạn sẽ phiêu bồng hơn đối với bài hát của mình khi mà mình hát. Nhưng mà bài hát của anh hôm nay có liên quan gì tới câu chuyện không? Trong nhân vật chính đó là có chị Trinh đóng của Cố Gian Tình. Thì bây giờ mình có câu chuyện là Ngải Đồng Trinh Nữ phần 1. Có liên quan dính chữ Trinh. Vậy cũng được luôn hả? Ghê. Cái đó là sự dẫn dắt câu chuyện, nó gọi là sự tiếp nối. Nói chứ xin mời quý vị, hôm nay sẽ tới với một câu chuyện rất là ly kỳ, thần bí, nhưng mà nó sẽ có tới 5 phần. Đó là về câu chuyện Ngải. Vì tôi không có gia đình, nhưng là vợ lẽ của một đại gia buôn rau ở Đà Lạt. Trước đây khi dì tới với ông ta, chị gái, mẹ tôi ngăn cản rất kịch liệt nhưng vô dụng. Một tháng ông lên chỗ dì 2 tới 3 lần, mặc cho vợ con ở Đà Lạt hết sức bất mãn. Ông cứ quấn vào dì tôi một cách khó hiểu. Dì tôi vốn không đẹp, nhưng người ta hay nói sau lưng là gia đình chúng tôi là dì bỏ bùa ông phùng rau, nên mới khiến ông ta chết mê chết mệt gì như vậy gần 20 năm trời. Ấy vậy mà họ sống với nhau gần 20 năm nhưng không hề có con cái gì hết. Càng làm người ta cảm thấy khó hiểu. Ủa, vì sao một người phụ nữ không đẹp như dì lại có thể giữ chân được một đại gia giàu có như ông Phùng? Dĩ nhiên, cái chuyện bỏ bùa gia đình chúng tôi chỉ coi như một câu nói ác ý mà thôi. Bỏ qua không mấy bận tâm tới, vì đó là những lời đồn thường ngày diễn ra trong xóm của tôi. Con đĩ diệu, cuối cùng tao cũng chờ tới ngày này. Cuối cùng thì mày cũng chết. Một người phụ nữ trung niên mặc bộ quần áo bà ba, áo tím quần đen, mái tóc rất dài, lao vào sảnh tang lễ. Khuôn mặt của bà ta trắng đến dọa người, nổi bật khuôn mặt sắc nét. Từng nét đẹp ấy tới nao lòng người rất nhiều năm trước. Tôi từng nhìn thấy hình ảnh này cho nên là không khó để mà nhận ra. Đó là bà Cả Thúy, vợ chính thức của đại gia Quảng Rau ở Đà Lạt. Một tiếng chết đùng đoàng nổi lên. Sảnh tang lễ chợt mất điện. Người ta láo nháo vì bà Cả Thúy một phần. Tất cả còn lại xôn xao vì sợ, giờ đánh ra ngoài cửa. Mẹ tôi thổn thức bước ra tới trước mặt của bà Cả Thúy. Ai cũng không dám đứng gần áo quan lập lòe ánh nến trong một buổi chiều tà mùa đông tối ôm sầu não như vậy. Rồi lánh ra ngoài cửa liền. Mẹ tôi thổn thức bước tới từng bước trước mặt của bà Cả Thúy, to nhỏ một lúc. Cuối cùng bà ta cũng cười lớn tiếng. Tiếng cười thê thảm và rợn người đến mức lông mao sau gáy của tôi dựng hết lên. Hai cánh tay như nổi gai. Bà Thúy lạnh lùng nói với mẹ tôi, mà tôi đứng gần đấy cũng nghe rõ mồn một. Cô ta mang nghiệt lớn lắm. Các người khôn hồn thì bán ngôi nhà của cô ta đi, dứt hết đồ đạc của cô ta, kể cả vàng bạc, không giữ được một thứ gì hết. May ra thì... Nhưng mà ánh mắt lại rất là sắc sảo lướt qua khiến tim tôi đập trễ một nhịp. Quái, sao bà ta lại nhìn tôi? Nói rồi bà ta uyển chuyển rời đi. Tôi lại nghĩ mông lung. Người đẹp như vậy còn sinh cho ông Phùng 2 cô con gái và một người con trai. Một người không đẹp lại không sinh con như dì tôi, cớ sao ông lại mê mẩn bao nhiêu năm trời như vậy?
hay chính là thứ tình yêu như người ta nói đến. Theo di nguyện của dì tôi, gia đình tôi đưa dì xuống đài hóa thân Hoàng Vũ, hỏa táng, rồi mang tro cốt lên nghĩa trang Yên Kỳ hỏa táng. Ngay sau khi đưa thi thể vào bên trong để hỏa táng thì trời đổ mưa tầm tã. Mẹ tôi gần như gục ngã, được tôi dìu về ô tô để về nhà. Đêm ấy tôi hơi khó ngủ một chút, mắt nhắm lại là cứ nhớ đến cảnh bà Thúy xuất hiện với tiếng cười thê lương, khuôn mặt trắng và bóng áo tím trong khung cảnh mất điện của sảnh tang lễ, rùng mình. Tôi sờ lên mặt viên đá lục bảo đỏ chót trên cổ, phân vân suy nghĩ không biết có nên tháo chiếc vòng này ra hay không. Đây là món quà dì tôi tặng trước 3 ngày dì mất, là chiếc vòng mà dì tôi luôn trân quý từ bé. Ngay khi nhìn thấy tôi đã rất thích. Trong đám họ hàng con cháu thì dì thương nhất là tôi. Tôi cũng hay được mẹ đưa sang nhà dì chơi. Tôi coi dì như người mẹ thứ hai của mình vậy. Dù rằng cũng không thích cái kiểu làm lẽ của dì, nhưng dẫu sao đó cũng là chuyện của người lớn, tôi không xen vào nổi. Nhưng khi dì nằm viện cũng thường hay gọi tôi đến. Trước khi mất cũng tặng tôi chiếc vòng này, còn dặn là tuyệt đối không được bán hay là cho ai, chỉ thích tôi đeo mà thôi. Tôi vốn rất thích. Nghe nói ngọc lục bảo đỏ rất có giá trị. Đây là một món quà ông Phùng tặng dì rất nhiều năm trước, mà dì tôi thì thường luôn mang theo người. Nhưng mà nghĩ tới lời bà cả Thúy nói, không được giữ lại đồ đạc của dì, cả nhà cũng phải bán, tôi lại cảm thấy mông lung, không biết ý của bà là cái gì. Liệu rằng tôi có nên giữ lại chiếc vòng này hay không? 2 tuần sau, khi dì tôi mất, luật sư của dì đột ngột tới công bố di chúc. Dì để lại cho toàn bộ tài sản và ngôi nhà ở láng hạ của dì cho tôi, đứa con của chị gái mà không phải chị gái mình hay bất kỳ đứa cháu họ nào khác. Mẹ tôi thì rất bình tĩnh, như thể đã biết trước được sự việc này. Nhưng mà còn đám họ hàng đồng trang lứa thì nguyết ngoát, dài ghen ghét tôi. Dì tôi thì cũng là người có của. Bình thường đám cháu trong họ dẫn đến nịnh nọt và xin tiền dì tôi cũng rất hào phóng, dung tay cho bọn họ. Như vậy mà cuối cùng dì lại không phân chia tài sản cho tất cả các cháu, là chỉ cho có một mình tôi. Ủa, tại sao kỳ á? Đây là một cái sự kỳ lạ trong câu chuyện. Cháu thì có thể là đứa nào cũng vậy, mà tại sao lại cho một mình? Anh nghĩ nha, có thể nhiều khi cái người này thật sự là con ruột của dì. Biết đâu được, đúng không? Có thể lắm. Có thể như vậy. Và cũng có thể là trong câu chuyện này nó có một cái tính chất hơi loạn luân. Đây là chỉ là một cái sự dự đoán vui của Duy và lại Lâm Mộc Lan thôi. Cho nên là quý vị khán giả cứ tiếp tục mình hãy suy đoán thử và hãy đón nghe tiếp nhé. Sau khi làm thủ tục sang tên, tôi cho người thuê lại căn nhà ấy vì dẫu sao tôi cũng chưa lập gia đình, không muốn ở một mình xa bố mẹ. Cái người rần rợn khiến sống lưng gai lạnh. Tôi lại nhớ tới cái buổi chiều tang lễ của dì, lắc đầu cười nhạo chính bản thân của mình. Tôi yếu bóng vía, tôi bỏ qua cái cảm giác rợn người, chuyển đồ đạc vào ở. Nhưng mà kỳ lạ thay, cứ thuê vài 3 tháng thì là những người tới thuê lại vội vàng rời đi, chấp nhận mất hết tiền cọc. Người cuối cùng rời đi còn úp mở nói với tôi rằng cái chỗ này có cái gì đó nó không có hợp với phong thủy. Thường thì mơ thấy ác mộng, công việc thì lại không có thuận lợi, nên thôi cho tôi xin phép rời đi. Tôi cũng không phải là người mê tín, cho nên cũng mặc kệ thôi. Cho thuê thì kiếm thêm, còn không có thì thôi. Không có người này thuê thì chắc chắn sẽ có người khác thôi mà. 9 tháng sau, khi dì tôi mất, anh trai tôi lấy vợ. Mẹ tôi khuyên tôi nên sang căn nhà kia để ở, vì nhà tôi cũng ở trên phố cổ cũng rất nhỏ. Bây giờ có thêm người thì sinh hoạt không có tiện lắm. Tôi thấy cũng có lý, liền dọn dẹp đồ đạc sang căn nhà của dì. Đây cũng là lần đầu tiên tôi sống tự lập. Nhà của dì tôi khá rộng, 2 tầng, xây theo kiểu Pháp, nằm trong khu dân cư yên tĩnh, thoáng mát. Không phải tôi mê tín, nhưng ngày tôi bước chân vào căn nhà ấy, tôi chợt thấy có một không khí âm gì đó mà tôi cũng không biết được. Ngủ một mình tại căn nhà của dì được 2 hôm thì đêm thứ 2 tôi bắt đầu bị bóng đè. Không lẽ là dì của nó về hả? Cũng chưa chắc. Em nghĩ sao vậy trời? Chưa chắc bị bóng đè là tự nhiên đã thương con mình thì còn thương cháu mình mà đi đè cháu mình chi cho mệt, đúng không? Đâu có hợp lý đâu quý vị. Nhưng mà đây là căn nhà của dì mà. Anh nghĩ nhiều khi mệt quá tưởng tượng thôi.
Chứ thật sự hiện tượng bóng đè theo khoa học giải thích luôn là do chúng ta là thần kinh ban ngày vận động nhiều quá thì tối ngủ có thể là mạch máu không có chuyển động được nhiều tốt, cho nên đâm ra là mình bị tưởng tượng là bóng đè thì tay chân không cử động được. Nhưng mà em không tin đây là theo cái khoa học đâu nha. Muốn biết bóng đè hay không thì phải đọc tiếp. Trong cơn mơ bóng đè, tôi thấy bóng một người phụ nữ trẻ tóc dài nằm sau lưng tôi. Khi giật giả tỉnh dậy thì chẳng thấy ai xung quanh. 3 giờ đêm, tôi sợ hãi tự ôm lấy vai mình, một mình ở giữa căn nhà xa lạ lạnh lẽo, thầm hối hận vì chuyển tới đây sống một mình. Được một lúc thì tôi lại thiếp đi. Sáng hôm sau, tôi gần như quên mất chuyện đêm trước bị bóng đè, lại đi làm bình thường. Việc bị bóng đè xảy ra liên tục một tuần. Nó, anh thấy chưa? Xảy ra liên tục một tuần. Nhưng anh nhìn gì vậy? Anh đừng làm em sợ mà. Anh thấy cái bóng của em. Anh tưởng là bóng của ai. Nhưng vào khoảng 3 giờ đêm, tôi lại thổn thức một chút rồi lại ngủ tiếp. Ban ngày, tôi hầu như không để ý đến chuyện mộng mị ấy. Đơn giản tôi chỉ nghĩ mình lạ nhà nên bị ác mộng một chút thôi. Cho đến 1 tháng sau, khi chuyển tới căn nhà ấy, tôi có một giấc mơ rõ ràng kỳ lạ chứ không phải những trận bóng đèn mơ hồ như trước nữa. Trong mơ, tôi đang ở trong một căn phòng kiểu cổ. Có một người phụ nữ già, rất già, nhưng mái tóc lại đen nhánh đang nằm thiêm thiếp ngủ. Bà ta ăn vận theo kiểu dân tộc, quần áo sặc sỡ đủ màu. Điều đáng sợ mà nói là đôi chân của bà ta không lành lặn. Chúng vắt queo và teo tóp như thể người ta bị liệt giường lâu năm. Bà ta mở mắt nhìn tôi, khuôn mặt già nua nhưng sắc sảo, xinh đẹp, cộng với mái tóc lẽ ra nên rất bạc nhưng đen nhánh như gỗ mung, ra lệnh cho tôi. Cô ơi, cô lại đây đỡ tôi dậy. Tôi già yếu rồi, không thể tự mình ngồi được. Thế là tôi tiến lại gần, đỡ bà ta dậy. Chợt tự nhiên cảm thấy rùng mình khi nhận ra mắt bà ta đang rỉ máu. Tôi sợ, bà ta lại cười khanh khách vuốt ve cổ của tôi, tay lướt qua chiếc vòng lục bảo trên cổ của tôi. Sợ hả cô gái? Nói nghe, đừng có sợ, cô gái à. Giọng bà ta dài, chất, giọng thánh thót, không giống của người già. Nói nghe, chiếc vòng này đẹp quá, màu đỏ đẹp như màu máu vậy đó. Quái lạ, người mù tại sao lại thấy màu sắc được như vậy? Cho tôi nha, cho tôi vòng của cô nha cô. Bà ta cười thủ thỉ nhưng mà lại rất là to lớn. Bên tai tiếng văng vẳng, tiếng gì tôi lại thổn thức lên. Đừng tháo, đừng có tháo vòng. Tôi vô thức đặt tay lên cổ, run rẩy, la to lên. Khi tỉnh dậy thì đã 3 giờ đêm, thở hổn hển. Lại là 3 giờ đêm. Con số 3 này cũng rất là... Ủa? Vậy là mình hết phần 1 rồi. Em đang nghe hấp dẫn luôn á. Công nhận câu chuyện đang rất là hay. Và không biết liệu cô gái này sẽ như thế nào nữa. Thì hy vọng quý vị sẽ tiếp đón số tiếp theo. Và các bạn đừng quên subscribe cho kênh Let's Go Chuyện Tâm Linh để theo dõi những câu chuyện thật là thú vị và ly kỳ, rùng rợn và hấp dẫn. Và nói chung là rất là ghê. bye bye. Bye bye. Nhất Duy và Lâm Mục Lan xin được kính chào và hẹn gặp lại. lại.